Mời mọi người chiêm ngưỡng hoa sa la. Đây là cái nhị hoa nè. Cái nhị hoa này nó rất là lạ, nó có hai cái cong cong lại như thế này. Đây, cái nhị hoa thì rất là thơm ha. Mặc dù là mới hái từ ngày hôm qua nhưng mà cái cánh hoa phía ngoài đã úng và rụng rồi. Còn lại cái hoa này mới hơn thì nhìn nó rất là tươi đẹp chưa? Và rất là thơm luôn các bạn. Cái nhị hoa mà còn tươi thì rất là thơm. Đây. Và cái cánh hoa, mặc dù cái cánh hoa tươi như thế này, màu cam như thế này nhưng mà nó không thơm, nó thơm ở cái nhụy thôi.